Phong huynh, sao huynh lại ở đây? Trông huynh tiều tụy quá. Ta đuổi theo Hỏa Kỳ Lân suốt mấy ngày qua, không ngờ lại đến đây. Hỏa Kỳ Lân à, đệ cũng đang định tính sổ với nó đây, đệ đến đây đợi nó đã lâu mà vẫn chưa thấy. Nhiếp Phong chất vấn Đoạn Lãng những hành động trong thời gian qua. Bất chấp thủ đoạn cho nên cả bằng hữu đệ cũng bán đứng. Đoạn Lãng không trả lời nhưng ánh mắt kiên định như muốn nói với Nhiếp Phong mọi việc y làm đều không cảm thấy tội lỗi. Trái tim Nhiếp Phong quặn thắt, Đoạn Lãng là bằng hữu nhiều năm thế mà nỡ nào vì tư thù mà y lại bán đứng tất cả. Nhiếp Phong thất vọng vô cùng, lòng băn khoăn con người tại sao có thể trở nên ác độc như thế. Hỏa Kỳ Lân, hê hê, cuối cùng mày cũng chịu xuất hiện rồi. Đoạn Lãng mừng rỡ, đang muốn lao tới trước nhưng Nhiếp Phong cản lại. Ta đã lĩnh ngộ sự lợi hại của Hỏa Kỳ Lân, đệ tuyệt đối không phải đối thủ của nó, chỉ có chết mà thôi. Tránh ra, ta đã đợi ngày này lâu lắm rồi, không ai ngăn cản ta được. Thấy Hỏa Kỳ Lân hung dữ như vậy Đoạn Lãng cũng cảm thấy ớn lạnh. Đoạn Lãng bất thần nhảy lên vung kiếm chém vào chỗ xích sắt. Thì ra Đoạn Lãng đã sớm bày bố để đối phó Hỏa Kỳ Lân. Dây xích đứt lập tức một tấm lưới đen từ trên trần động rơi xuống túm chặt lấy Hỏa Kỳ Lân. Ha ha, đây là Thiên La Địa Võng mà bổn thiếu gia đã dày công dùng 8 kim loại tạo ra, thủy hỏa bắt xâm, Hỏa Kỳ Lân lần này có cánh cũng khó thoát. Bình Nhi, lão bà trong lòng xúc động trượt chân té ngã, bỗng có một cánh tay rắn chắc kịp thời đỡ lấy. Cẩn thận! Thoáng thấy Bộ Kinh Vân bà lão tỏ ra sợ hãi. Bụng dạ đại hiệp tốt như thế, lẽ nào lại là ma đầu giết người không vướng tay? Đại hiệp đang đi về hướng Nam, phải chăng là tới trấn Nam An? Trấn Nam An đã dán đầy cao thị treo thưởng 100 lượng vàng bắt đại hiệp, đi về đó chắc chẳng khác nào đi vào miệng hùm, đừng đi. Bộ Kinh Vân trên mặt vẫn lãnh cảm, nhưng ánh mắt lộ ra tia cảm kích. Còn chân vẫn rảo bước về phía trấn Nam An. Bộ Kinh Vân chuyến này tới trấn Nam An là vì nhận lời người ta là một việc, dù trong trấn đã giăng đầy rừng đao biển lửa cũng không thể quay đầu. Trấn Nam An là nơi kề non giáp biển, thương nhân tụ tập buôn bán sầm uất. Bất Dạ Thuyền là nơi tửu lâu, người ta ăn uống ca hát say sưa suốt canh thâu. Tiếng huyên náo ồn ào bỗng nhiên vắng bặt, Bộ Kinh Vân đã bước lên thuyền. Những người có mặt ai nấy đều giật thót tim và đổ dồn ánh mắt lo ngại về phía Bộ Kinh Vân. Nhìn kìa, hắn ta là Bộ Kinh Vân đó. Phải rồi, nghe nói chỉ trong một đêm hắn ta đã san bằng Hiệp Vương phủ đó. Triều đình đang cho tầm ngã khắp nơi, vậy mà hắn ta chẳng biết sợ. Bộ Kinh Vân chẳng thèm để ý những lời xì xào bàn tán, chọn một cái bàn rồi điềm tĩnh ngồi xuống. Không khí náo nhiệt trên thuyền giờ chỉ còn lại một màu không khí yên lặng đáng sợ. Ai nấy đều lục đục đứng dậy tính tiền ra về. Bộ Kinh Vân nhìn xung quanh thấy bàn ghế đều trống, chỉ còn lại một thiếu niên áo trắng ngồi gần bên. Gã thiếu niên này Bộ Kinh Vân đã gặp lúc nãy ở cửa trần, trông y như có tâm sự, chẳng hề để tâm đến sự có mặt của Bộ Kinh Vân. Trong tay y cầm chặt đơn đao, giống như là phải đi tiến hành một chuyện bất đắc dĩ. Ở đầu kia của thuyền lại xuất hiện cảnh tượng kỳ lạ, người bên đó chẳng ai bỏ đi, cùng Bộ Kinh Vân tạo ra tình thế bên thưa bên chặt. Đám người đó đều ở phía sau lưng nhóm 3 người khách này, và tỏ ra rất ung dung, giống như là chỉ cần có 3 người này trước mặt thì không có gì phải sợ. Phía bên này Đoạn Lãng biết người Hỏa Kỳ Lân đao thương bất nhập, nên vừa ra tay đã đâm thẳng vào hai mắt nó. Hỏa Kỳ Lân hai mắt bị thương giống lên thảm thiết. Tận mắt thấy Đoạn Lãng một chiêu đã đắc thủ, Nhiếp Phong kinh ngạc vô cùng. Hỏa Kỳ Lân đau đớn giãy giụa, Đoạn Lãng bị nó đá trúng văng đi, may mà Nhiếp Phong ra tay đỡ lấy. Đoạn Lãng không sao chứ? Hỏa Kỳ Lân cuồng tính bộc phát, tiếp tục đấu nữa chỉ có nước bỏ mạng mà thôi, mau đi thôi. Đang nói Hỏa Kỳ Lân đã cuốn tung đất đá nhảy bổ vào hai người. Đoạn Lãng may mắn thoát được, còn Nhiếp Phong đã không kịp tránh nữa. Cặp chảo như có sức mạnh ngàn cân đè chặt Nhiếp Phong xuống mặt đất, không thể nào cục cựa được. Cái miệng đầy máu há to táp vào đầu Nhiếp Phong. Thật đúng là đã đánh giá no quá thấp, lúc này nên giữ mạng là hơn, chỉ còn cách đưa ra trước cuối cùng. Nói rồi Đoạn Lãng vung kiếm chém vào cây cột gỗ, thì ra lúc đầu Đoạn Lãng ngoài việc bày bố Thiên La Địa Võng, còn lập ra bẫy này để phòng khi bất chắc có đường tháo lui. Cây cột gỗ gãy đổ, đá núi bỗng đầu ào ào trút xuống. Nhiếp Phong huynh đừng trách đệ. Nhiếp Phong anh ta vốn đã ẩn cư lánh thế, nhưng không khỏi bị cuốn vào việc chém giết, sau đó bị trọng thương được một đám trẻ con hy sinh bảo vệ. Đáng tiếc cuối cùng lại bị bạn bè bán đứng, cùng chôn thân trong động Lăng Vân với Hỏa Kỳ Lân.
Đoạn Lãng sau khi thu hồi được Hỏa Lân kiếm công lực tiến xa, nhưng tà khí trong kiếm khiến ma tính của anh ta ngày càng thịnh, thêm vào đó Đoạn Lãng có sẵn dã tâm thống nhất thiên hạ hội, tin chắc tiếp sau này khó tránh khỏi xảy ra trận huyết chiến. Lại nói về Bộ Kinh Vân đột nhiên đến Bất Dã Thuyền, bầu không khí chết chóc khiến khách khứa bỏ đi gần hết, nhưng những người ở sau lưng ba người này vẫn dửng dưng như không. Gã to cao ngồi giữa hai người kia đeo mặt nạ sắt, có nửa bên vốn được giang hồ đặt cho biệt danh là Thiết Diện Vô Tư Bộ Thần. Nửa bên mặt sắt trông vô cùng băng lạnh, nửa mặt còn lại nhờ có nửa mặt lạnh bên kia mà trông có vẻ ấm áp hơn. Tất cả Bộ Kinh Vân đều thấy nhưng chẳng chút phản ứng. Nếu nói mặt sắt của Bộ Thần băng lạnh thì mặt của anh ta còn lạnh hơn. Bỗng nhiên từ trong tĩnh lặng giấy lên một chàng cười, một nam ba nữ xúm xuýt nhau đi vào, người nam trên tay cầm bảo kiếm, còn nữ thì là gái thanh lâu. Bốn người chọn cái bàn trống gần gã thiếu niên ngồi xuống. Tiểu Nhị, khách quan có chi căn dặn? Mỹ nhân các nàng thích ăn gì đây? Em thích ăn hải sâm vi cá. Em muốn ăn bảo ngư và tay gấu. Hi hi, em muốn ăn công tử. Ha ha, được rồi vậy thì mang hết thảy các món ngon ra đi. Tiểu Nhị vội đi chuẩn bị thức ăn, bốn người lại cười nói rôm rả. Tiếng cười nói nhanh chóng lan đi mọi ngóc ngách trên thuyền, Bộ Kinh Vân chỉ thấy tiếng cười vô cùng xa lạ, khoái lạc dường như đang ở rất xa anh ta. Ha ha ha, bốn người ăn uống vui đùa cứ như xung quanh không có người. Khách khứa thấy vậy đều lắc đầu thở dài, thiếu niên áo trắng vẫn cúi đầu nắm chặt lấy đao, toàn thân ghim chặt cứng. Hữu tiên phong của Bộ Thần. Thời gian ước định của chúng ta đã tới rồi. Gã thiếu niên áo gấm giật thót mình. Ha ha ha, tiếng cười vẫn như cũ nhưng lại đầy nỗi bi thương, trong mắt thấm đầy nước mắt. Công tử không sao chứ? Ta không sao. Nhưng trán của công tử nóng quá kìa. Đừng có lắm mồm, khoái lạc của ta đã cạn, các ngươi hãy mau cút đi. Bộ Thần, vương tôn ta cuối cùng đã đến đầu án rồi đây. Tả tiên phong của Bộ Thần. Đầu ốn vậy tại sao còn vác kiếm theo? Tả tiên phong nói xong tên áo gấm biến sắc, kiếm cũng tức thời xuất ra khỏi vỏ. Cùng lúc đó ba ngã cao to ở sau lưng Bộ Thần cũng có hành động. Bộ Thần chịu chết đi. Bộ Thần bị tấn công nhưng trước sau hai tên tiên phong vẫn không có phản ứng. Tỏa hồn hoàn của Bộ Thần vang danh đã lâu, hôm nay mới được chứng kiến. Vương tôn, ngươi vẫn cứng đầu không hối cải, thúc thủ chịu trói đi. Vòng tay bọc lấy thân kiếm khắc chế ngay đường kiếm của đối phương. Hữu tiên phong thừa thế ra thêm một cước, bên này hai quả cầu gai đang bay về phía Bộ Thần. Bộ Thần điềm tĩnh quay phía mặt sắt qua hất văng hai quả cầu gai. Một chân đạp mạnh xuống, cường lực xuyên qua sàn gỗ lập tức dội ngược lên kích trúng kẻ tới tấn công. Bả vai vận sức vòng sắt lập tức xoay gấp rút, phát ra tiếng kêu. Đợi khi vòng sắt tụ đầy chân khí, Bộ Thần đột nhiên giơ thẳng cánh tay vung nó ra. Vừa khắc chế, vừa đánh tỏa hồn hoàn tấn công hai kẻ còn lại, chiếc vòng tròng lấy cánh tay đập nó vỡ nát. Kính lực quá mạnh, người cũng bị hất lên không trung. Thân hình vừa ngã xuống, Tả Hữu tiên phong đã lao lên phía trước. Huynh biết cha tôi muốn đi làm chút chuyện gì đó để bù đắp tội lỗi ư? Nửa năm trước, Bộ Thần một trong tam thần của võ lâm phát hiện ra cha tôi tự động đầu án và bị bắt giam vào Hắc Luyện Ngục, nơi đó dùng để giam giữ những tội danh nặng nhất. Có lúc nỗi dày vò tâm linh còn đau hơn cả nỗi đau thể xác, cha cô đã mất ăn mất ngủ bất an như thế, làm thế cũng không phải không hay. Nhưng huynh có biết tên chi huyện bị cha tôi diệt môn là thân thuộc của Bộ Thần hay không? Giang hồ ca tụng Bộ Thần là thiết diện vô tư, huynh cũng đâu ngây thơ đến nỗi tin thế gian có người như thế chứ. Cho nên nếu cha tôi ở trong tay hắn, hậu quả sẽ khó tưởng tượng nổi. Nếu huynh còn chút cảm kích với cha tôi, xin huynh hay tới trấn Nam An ngăn cản Bộ Thần. Bộ Thần cho ngươi nửa năm để thu xếp chuyện nhà, ngươi lại tích cực luyện võ hòng tìm cách tiêu diêu tại ngoại, thật không biết hối cải. Tôi biết sai rồi, xin nhẹ tay cho. Nếu nửa năm này ngươi biết lỗi thì đã hối cải, không có kết cục như bây giờ. Vậy tôi phải ngồi trong nhà lao bao lâu? Một đời. Ngươi tuổi trẻ nhưng phạm tội nặng như vậy, sau này trong Hắc Luyện Ngục mà sống phần đời còn lại đi. Bộ Thần, ta không muốn đi, giết ta đi. Tả Hữu tiên phong, ta còn việc phải làm, hai người áp giải chúng về trước đi. Tên vương tôn này chẳng có việc ác gì mà không làm, ngày nay có kết cục như vậy đúng là quả báo. Hảo kiếm, đáng tiếc người dụng kiếm không biết trọng dụng. Bộ Thần vung chỉ lực làm gãy nát bảo kiếm,
Đảo mắt nhìn quanh bộ thần đã phát hiện ra Bộ Kinh Vân. Tiểu huynh đệ, đao của ngươi cũng chẳng phải là hảo đao. Nếu muốn trở thành hảo đao thì trước tiên tay cầm đao không được run. Ở đây chỉ có một thanh kiếm mới xứng là tuyệt thế hảo kiếm. Bộ thần vừa nói ánh mắt vừa đổ dồn vào vô song kiếm. Bộ thần thái độ ung dung chậm chậm bước tới trước Bộ Kinh Vân. Có thể cho mượn kiếm xem không? Kiếm của ta không phải để xem, mà chỉ dùng để giết người mà thôi. Cho nên ngươi mới dùng nó giết sạch hơn 100 người trong Hiệp Vương Phủ. Kẻ phụ tình bội nghĩa không xứng đáng chết dưới thanh kiếm này. Hai người mắt kình nhau, không khí căng thẳng muốn bùng nổ, khách khứa cảm thấy sẽ có một trận huyết chiến xảy ra nên vội bỏ đi. Bộ thần không nói gì, ánh mắt cứ đổ về phía vô song kiếm. Qua lưỡi kiếm bộ thần nhìn được hình bóng của Bộ Kinh Vân trong đó. Bộ thần lần đầu tiên mới nhìn thấy rõ ánh mắt của Bộ Kinh Vân, lạnh buốt như băng giá. Hai người đứng cạnh nhau, vô song kiếm như cảm ứng được sát khí, phát ra ánh sáng kỳ dị. Bộ Kinh Vân bất thần ra tay, bộ thần cũng đồng thời xuất chiêu. Bộ Kinh Vân ngay lập tức biến chiêu, bài vân trưởng tung ra như sấm cuồng. Bộ thần không dám sơ suất, lập tức dở sang tuyệt học khác, tỏa hồn trưởng nghênh chiến, tiếng nổ vang lên liên hồi. Hai người đều là đương kim cao thủ tuyệt đỉnh võ lâm, trong lúc hỗn chiến kình lực bắn ra khắp nơi. Kình khí lan tỏa, bàn ghế trên Bất Dạ Thuyền bị hư hại hết. Sau hơn 10 mấy trường, công lực bất phân cao thấp. Bài vân trưởng pháp quả nhiên danh bất hư truyền. Tại sao ngươi lại ra trường lưu tình? Bởi vì bây giờ chưa phải là lúc bắt ngươi. Lúc này tiếng trống chiêng khua vang, thiếu niên áo trắng thoáng nghe, người như bừng tỉnh lập tức rút đao. Trên bờ một đám rước dâu đang rầm rộ đi qua. Cô dâu Tử Cúc là con gái của tiêu đầu tổng tiêu cục Triều Dương. Phiên Nhất Phi. Thiếu niên áo trắng vác đao bổ vào đám rước dâu. A, là Diệp Bình, mau ngăn cản y. Diệp Bình xông vào đám đông múa đao loạn xạ. A, Diệp Bình huynh làm gì vậy? Tử Cúc, theo ta đi. Diệp Bình kéo Tử Cúc đi, đao trong tay vận múa điên cuồng giúp phá vòng vây. Xúc sinh, buông con gái ta ra. Phiên Nhật Phi dù gì cũng không phải tay vừa, y tóm ngay đồ vật bên cạnh dùng hết sức nén đi. Diệp Bình né không kịp trúng một đòn nặng nề. Huynh rốt cuộc muốn đưa muội đi đâu? Đi tới nơi chỉ thuộc về hai ta mà thôi. Được Bộ Kinh Vân ra tay giải nguy, Diệp Bình nắm chặt tay Tử Cúc tung người phóng đi. Ầm một tiếng, hai người bị văng vào một con thuyền cạnh Bất Dạ Thuyền. Trong đó chứa đầy cống vật cho thiên hạ hội, mau đi bắt chúng lại. Ngay lúc này Phiên Nhật Phi đột nhiên lộn người như chim yến chặn ngay trước mặt chủ thuyền. Các vị, tiểu nữ đang rơi vào tay tên xúc sinh Diệp Bình, vì sự an nguy của tiểu nữ xin chớ tùy tiện xông vào. Trác Đông, phân đà chủ Linh Hạc phái. Cái gì ngươi dám cản trở Linh Hạc phái? Ngươi là người phương nào? Tại hạ là Phiên Nhật Phi, tiêu đầu của tiêu cục Triều Dương, tiểu nữ vốn được gả cho Ngạo Thiên của Bái Kiếm Sơn Trang, mong các vị nhẫn nhịn giây lát. Thoáng nghe tên Ngạo Thiên, đám đông thay đổi sắc mặt. Bái Kiếm Sơn Trang vốn là thế lực mới nổi lên trong giang hồ. Nghe nói thiếu chủ nhân nơi đó giỏi dùng kiếm, khi xuất chiêu đã từng lấy đầu trưởng môn ba phái, uy danh lẫy lừng. Đã là Bái Kiếm Sơn Trang thì coi bộ không nên gây hấn, nếu không khó lòng ăn nói với trưởng môn. Các vị, Phiên mẫu bảo đảm hàng hóa bên trong sẽ không bị chút hao tổn mảy may nào. Phiên tiêu đầu, tôi và Tử Cúc thật lòng yêu thương nhau, xin ông hãy hợp tác cho chúng tôi. Bình, cha muội đã nhận sinh lễ của Bái Kiếm Sơn Trang, cha muội tuyệt đối không cho phép đâu. Huynh làm vậy chỉ có chết mà thôi. Tử Cúc, cha muội không cho phép hai ta kết hợp, huynh có sống cũng như chết, chi bằng muội hãy cùng huynh quyên sinh đi. Tử Cúc nhìn thấy nét mặt kiến nghị của Diệp Bình, nước mắt không cầm được tuôn trào. Trước đây muội còn do dự không dám nghịch ý cha già, nhưng bây giờ huynh đã vì muội mà hy sinh, cớ gì muội không thể hy sinh vì huynh chứ? Vậy thì tốt rồi. Đến lúc này đôi tình nhân chẳng còn biết sợ chết nữa, chỉ lo ôm chặt nhau. Còn ở phía bên Bất Dạ Thuyền, tại sao ngươi lại đi lo chuyện bao đồng như vậy? Còn ngươi tại sao lại không nhúng tay vào? Ngươi rốt cuộc muốn gì? Ta chỉ muốn nói cho ngươi biết, bây giờ ta cho ngươi nửa năm thu xếp việc riêng, sau đó quay lại nơi này tự thu. Bộ Kinh Vân nghe xong nhếch mép khẽ cười. Anh cười bộ thần không biết tự lượng sức mình, hay là nửa năm không đủ cho anh thanh toán mọi ân oán nên cảm thấy buồn cười. A, bộ thần thì ra là ông cũng ở đây. Người đang nói chính là Phiên tiêu đầu, ông ta đã bước lên Bất Dạ Thuyền. Bộ thần, xin ông hãy chủ trì công đạo cứu con gái của tôi với.
Thanh quan khó xử chuyện gia đình, tôi còn việc phải làm, xin cáo từ. Đang lúc tung người bỏ đi, Bộ Thần đột nhiên quay đầu lại nhìn Bộ Kinh Vân. Tiếp đó nhìn về phía thuyền bên cạnh. Bộ Kinh Vân, ngươi muốn làm gì thì tùy. Bộ Thần nói xong lao người đi như bay. Hai người họ thật lòng yêu nhau, các ngươi không có quyền phân ly bọn họ. Ồ, ngã Bộ Kinh Vân này cũng can dự vào chuyện người khác sao? Người huynh đệ, đây là chuyện của phiên gia ta, ngươi cớ gì chõ miệng vào. Chừa cho họ một con đường sống, nếu không các ngươi chỉ có con đường chết. Bộ Kinh Vân chậm chậm quay đầu lại, hai mắt đằng đằng sát khí. Thấy Bộ Thần không thèm đếm xỉa đến chuyện này, đám người của Linh Nhạc phái không kiêng kỵ nữa, đá cửa xông vào bảo vệ cống phẩm. Tử Cúc, mau đứng ra sau, không có ai có thể chia rẽ chúng ta cả. Bộ Kinh Vân dùng thân pháp tuyệt thế bay lên trên nóc, kiếm khí bộc phát chém đứt đôi khoang thuyền. Diệp Bình và Tử Cúc nằm trong khoang thuyền chờ cống phẩm, đám người Linh Hạc phái vội vàng phá cửa xông vào, Bộ Kinh Vân đột nhiên nhúng tay vào chuyện này chém chiếc thuyền đứt làm đôi. Đám người Linh Hạc phái ngã bổ xuống sông hết, đúng lúc này có một chiếc thuyền đi ngang qua, trên thuyền một người mắt to như chuông đồng, trố mắt la lên. Hảo kiếm, kiếm pháp hay vô cùng. Nửa thân thuyền sau cùng lật chìm nhanh chóng, Hiệp Bình vội vã kéo Tử Cúc chạy ra. Trên Bất Giả thuyền Trác Đông nhìn thấy thuyền chờ cống phẩm bị phá hủy vô cùng lo sợ. Nghĩ đến việc phải mất chức vì vụ này, chắc chắn bị trưởng môn nghiêm trừng. Theo ta đi. Đúng rồi, Bộ Kinh Vân là phản đồ Thiên Hạ Hội, giết được hắn đem đầu về chỗ Hùng bá ta có thể đoái công chuộc tội. Đệ tử Linh Hạc phái nghe lệnh, giết chết Bộ Kinh Vân. Trác huynh dừng tay, hành động này sẽ dừng e rằng làm thương hại con gái tôi. Mặc kệ ngươi. Nếu ta giết được Bộ Kinh Vân thì chuyện cống vật còn có thể bỏ qua, nếu không ngươi cũng khó mà tồn tại. Hai người mau đi đi, sẽ không ai làm hại hai người nữa đâu. Đang lúc nói đám đệ tử Linh Hạc phái đã đuổi kịp tới. Đao pháp Linh Hạc phái nổi tiếng tàn ác, xin hãy cẩn thận. Bộ Kinh Vân lướt qua rừng đao, đám đệ tử nhìn thấy vậy kinh hãi tay chân cuống cuồng. Bộ Kinh Vân tùy nghi đánh ra một thực kiếm pháp mà hồi nhỏ đã học lóm được. Bi thống mạc danh. Đây là kiếm pháp gì thế này? Kiếm bẩn. Phiên Nhật Phi vụt cảm thấy một vật nhỏ lạnh lao tới, đó là Vô Song kiếm. Trong lòng thất kinh vội lui ra thủ tấn, kiếm không đi tới nhưng Phiên Nhật Phi người không trụ vững ngã ra phía trước. Tính mạng ngàn cân treo sợi tóc vội vàng lấy hai tay nắm chặt lưỡi kiếm, thịt trần sao chịu nổi sắt thép, 10 đầu ngón tay đồng loạt tươm máu. Xin tha mạng. Đồ tham sang phụ khó, chẳng màng đến hạnh phúc của con mình, chết là đáng. Xin đừng giết ông ấy, dù gì ông ấy cũng là cha tôi, muốn giết thì giết tôi trước đi. Từ đằng xa lại có người nhìn thấy hết mọi chuyện xảy ra từ nãy giờ. Mắt người này còn bén hơn cả chim ưng, đó chính là Bộ Thần. Hay lắm. Ngươi còn chảy nước mắt được thì máu chắc chữa lạnh. Bộ Thần nói rồi tung người bay đi mất. Kiếm bẩn trên thuyền thấy Bộ Kinh Vân muốn bỏ đi vội phá thuyền nhảy ra. Tiểu tử đừng vội đi. Kiếm bẩn đạp nước lao về phía bờ, tỏ rõ một thân khinh công siêu phàm. Kiếm pháp của tay tiểu tử này tuyệt diệu quá, phải khám phá mới được. Kiếm bẩn hớt hải lao tới như một trận gió, Bộ Kinh Vân cũng cảm giác được thế tới rất mãnh liệt, vội nắm chặt chuôi kiếm. Khi kẻ tới đến sát bên Bộ Kinh Vân xoay người lại nhưng kiếm bẩn có thể kiềm được thế tới xoay người bỏ đi. Cứ thế Bộ Kinh Vân xoay người đi thì kiếm bẩn bám theo, và rồi khi xoay người lại thì kiếm bẩn ngoảnh đi. Bỗng đầu Bộ Kinh Vân như ánh sáng lóe lên chắn ngay trước mặt, kiếm bẩn vội vung tay khúm núm. Hi hi, ta hạ là kiếm bẩn, rất muốn kết bằng hữu với ngươi, không biết cao danh quy tánh của các hạ là gì. Ta không quen ngươi, mau cút đi. Bộ Kinh Vân nói rồi giơ kiếm lên, kiếm bẩn thấy vậy lập tức lui ra xa, một cái tung người đã lui ra sau ngoài mấy trượng. Và rồi trong nháy mắt kiếm bẩn đã rơi xuống trước mặt Bộ Kinh Vân. Nhìn thấy đối phương thân pháp kỳ lạ, dụng ý bất minh, lưỡi kiếm tiềm ẩn nội lực phòng bị. Vô Song kiếm quả nhiên sắc bén dị thường, nhưng kiếm này tuyệt đối không xứng với ngươi. Đối phương cao thâm khó lường nhưng chẳng thấy Bộ Kinh Vân mảy may sát khí, Bộ Kinh Vân vẫn an binh bất động. Hãy nhìn này, Vô Song kiếm hơi cong như xương sống người già. Ánh trăng mờ ảo đêm lặng như tờ, một con ngựa phi nhanh trong đêm thâu, ngựa thuộc giống tốt nhất tên Nhật Lưu Tinh, người ngồi trên ngựa là Bộ Thần. Bộ Thần đang lao nhanh vào Thạch Môn Quan bỗng nghe tiếng thét thê lương, vó ngựa bỗng dừng chân.
Trước mặt xuất hiện một cảnh tượng kinh hãi, một người không đầu từ trong thành đi ra, đi được mấy bước đã ngã ập xuống. Thủ cấp bị lấy mất mà hơi thở chưa dứt, chứng tỏ thủ pháp nhanh lẹ, đủ biết là cao thủ đã ra tay. Thật là tàn nhẫn quá, Thiểm Tây Tam Ngạc cũng chẳng phải tay vừa, vậy mà tay này có thể tiêu diệt dễ dàng. Bộ thần, 3 tên này là trọng phạm của triều đình, ta đã giải quyết sạch giáo, vậy nên thưởng sau đây. Được, người có bản lĩnh thì qua đây lấy thử xem nào. Kiếm Bẩn 2 chân kẹp lấy kiếm xoay ngược người đâm vào bộ thần, đây là chiêu Phong Vĩ thích, đuôi ong đốt của phái Huyền Phong, quyết lòng gây chiến. Rốt cuộc Kiếm Bẩn có mục đích gì? Vô Sở Sở, tối nay Sở Sở trang điểm vô cùng xinh đẹp dường như đang đợi một người. Huynh ấy cuối cùng đã giữ lời quay về. Bộ đại ca, huynh nhất định là đã giải quyết ổn thỏa chuyện đó rồi phải không? Huynh xử trí bộ thần ra sao? Sở Sở, ta xin lỗi, ta đã không ngăn ông ấy tới đây, có lẽ ông ấy sắp tới rồi. Cái gì? Yên tâm đi, ông ta là người thiết diện vô tư. Người như vậy tuyệt đối không hành sự theo cảm tính, nhất định sẽ trả lại công đạo cho cha muội. Bộ Kinh Vân phát giác có điều khác lạ lập tức phòng bị, một tay kéo lấy Sở Sở, Sở Sở bất ngờ đến giật mình. Bộ Kinh Vân hẹn gặp Sở Sở trên cầu, bỗng đâu Ngạo Thiên cùng các kiếm thủ Bái Kiếm Sơn Trang tới tập kích, đang lúc hỗn chiến trường ly kiếm của Ngạo Thiên đã nhanh như chớp kề sát của Bộ Kinh Vân. Nhưng kiếm của Ngạo Thiên cũng chỉ dùng ở đó, bởi lẽ vô song kiếm của Bộ Kinh Vân cũng đã ở ngay trước ngực của Ngạo Thiên. Chỉ cần Ngạo Thiên hơi động đậy là Bộ Kinh Vân có thể đoạt lấy tính mạng. Người biết ta là ai không? Kiếm nhanh, trẻ tuổi, kiêu ngạo không cần hỏi nhiều, người chắc chắn là thiếu chủ Ngạo Thiên của Bái Kiếm Sơn Trang mới phất lên sau này. Bộ Kinh Vân nơi cũng có mắt nhìn đó, nhưng ngươi đã phá hỏng hôn sự của ta, hôm nay ta buộc ngươi phải trả món nợ này. Trái tim cô nương đó chẳng hề thuộc về ngươi chiếm được cô ta cũng như không. Ta mặc kệ trái tim của cô ta có thuộc về ta hay không, chỉ cần ta muốn thì nhất định phải đạt được. Trong lúc nói mũi kiếm không hề lay động, bởi ai cũng không chắc kiếm đầu tiên có hạ thủ được đối thủ hay không. Kiếm của Bộ Kinh Vân tuy không nhanh bằng thiếu gia nhưng xuống kiếm cực chuẩn. Trời sinh ra thiếu gia bổn tính háo thắng nhất định vì sợ mất mặt mà đánh bừa. Thiếu gia vì nóng giận nhất thời mà hy sinh vô nghĩa. Vậy ta mau đi ngăn thiếu gia lại. Thiếu gia, việc hôn sự dù lớn nhưng tế kiếm sắp sửa cử hành, thiếu gia không nên xem nhẹ mình vàng. Ngạo Thiên lúc này chẳng thèm đếm xỉa đến lời can của 4 tên kiếm bộc, mắt nhìn chằm chằm vào Bộ Kinh Vân. Ngươi khẳng định kiếm của ngươi nhanh hơn kiếm của ta? Bộ Kinh Vân nét mặt lạnh lùng trả lời chậm rãi từng chữ một. Kiếm giết được người chưa hẳn đã là kiếm nhanh. Ngạo Thiên nghe xong cười khan 2 tiếng, giọng cười đầy bể khinh miệt. Ha ha! Ngạo Thiên vô cùng hiếu thắng, là loại vì để thắng mà bất chấp sinh mạng, còn Bộ Kinh Vân trong mắt lại lộ dụng khí chẳng khiếp sợ trước cái chết. Hai người sinh mạng đang treo trên đầu sợi tóc mà thái độ vẫn ung dung, ngược lại Sở Sở bên cạnh nhìn thấy toát mồ hôi. Hết thảy môn hạ của Bái Kiếm Sơn Trang cũng căng thẳng đến nỗi toàn thân gồng cứng, hơi thở dồn nén sợ làm ảnh hưởng tâm thần của hai người. Đang lúc tình thế muốn nổ tung này, xung quanh yên ắng đến đáng sợ chỉ còn tiếng nước chảy. Bộ Kinh Vân, ngươi giỏi lắm, bổn thiếu gia hôm nay không đấu với ngươi, 1 tháng sau Bái Kiếm Sơn Trang sẽ có tế kiếm, ngươi có bản lĩnh thì hãy tới. Còn nếu ngươi lúc đó không tới, thì ta sẽ không cho đôi nam nữ Diệp Bình, Tử Cúc yên ổn đâu. Giọng nói của Ngạo Thiên đầy vẻ thách thức, thế rồi tung mình bỏ đi. Thấy chủ nhân bỏ đi, đám kiếm thủ và 4 tên kiếm bộc cũng tức tốc rời theo. Đám kiêu căng này xem ra không phải người đàng hoàng, đến bữa tế kiếm gì đó huynh nên cẩn thận, đừng đi thì hay hơn. Lại nói về Bộ Thần đột nhiên bị Kiếm Bần chặn đường, hai người thế là đấu với nhau, Kiếm Bần dùng phong vĩ thích đâm Bộ Thần. Thế tới quá nhanh, Bộ Thần vội lấy tỏa hồn hoàn ra cản kiếm. Vừa khóa vừa tấn, cả chiếc vòng tròng lấy người Kiếm Bần. Công phu khóa người của Bộ Thần thật lợi hại, trong chốc lát đã khóa được ta. Đáng tiếc là không làm khó được ta. Kiếm Bần vừa nói vừa xoay người, dùng thân pháp nhanh cực kỳ lách ra đằng sau Bộ Thần. Ha ha, người xem chẳng gây trở ngại gì cho ta cả. Biết khó khắc chế được đối thủ, Bộ Thần tung ra một loạt vòng. Ai ra, liền một lúc 6 vòng, ta làm sao mà bắt kịp. Không sao, khắp người ông đều là kiếm, xem ta đây. Kiếm Bần ngả đầu sang một bên,
4 chùm râu như kiếm mềm quấn lấy 4 chiếc vòng trong số đó. Rồi hất 4 chiếc vòng đó đánh giạt 2 chiếc còn lại. Hi hi, 6 chiếc đều trúng đích. Mấy chiếc vòng lớn cũng không làm khó được ông đâu, xem ta thoát thân như thế nào. Kiếm Bẩn nói rồi thu người xuống gấp, cốt dễ dàng tuột ra ngoài. Phái Mậu Sơn có một bộ nguyên kiếm pháp vô cùng tinh diệu thất truyền từ lâu, hôm nay ta sẽ cho ngươi mở rộng tầm mắt. Thân hình Kiếm Bẩn giống như một thanh nhuyễn kiếm không ngừng dao động qua lại. Trông hắn như có vẻ yếu mềm vô lực, nhưng kiếm khí phát ra thì dày đặc. Kiếm Bẩn tránh được đòn mãnh công của đối phương, thân như nhuyễn kiếm dập dờn phản công Bộ Thần. Hai bên trong phút chốc đã ra vô số chiêu mà vẫn bất phân cao thấp. Kiếm Bẩn đang lúc né tránh nhằm thẳng chỗ hồng của đối phương đánh một chỉ. Ha, giãn gân cốt, dễ chịu quá đi. Phá giải được đòn tấn công của Bộ Thần, Kiếm Bẩn lập tức phản kích. Tỏa hồn hoàn tiến thì tấn công được xa, lui thì có thể cận thủ, mắt thấy chỉ thế của Kiếm Bẩn tới quá gấp, Bộ Thần vội thu về tự vệ. Keng một tiếng, Bộ Thần kịp thời đỡ được một đòn chỉ của Kiếm Bẩn. Tỏa hồn hoàn đỡ được một đòn chí mạng, nhưng chỉ của Kiếm Bẩn quá mạnh, Bộ Thần văng đi thật xa. Ha ha, biết sự lợi hại của ông chưa? Kiếm Bẩn đang lúc ở trên không ưỡn thẳng lưng như đang kéo căng cung. Tiếp theo phát ra một tiếng kêu kỳ quái, người như tên điện tiến về phía Bộ Thần. Kèm theo đó là tiếng cười man dợ của Kiếm Bẩn, tích tắc Kiếm Bẩn đã ở trước mặt Bộ Thần. Bộ Thần nào có ngờ rằng Kiếm Bẩn lao tới chỉ là để đoạt lấy tay nải của mình. Hơ hơ, đây là Tiểu Long Tuyền. Được, để ông xem nó có chỗ nào hơn người. Kiếm Bẩn nói rồi cầm Tiểu Long Tuyền đâm thử vào tường đá. He he, được xưng tụng là chủy thủ chi vương hóa ra cũng chỉ có vậy. Lần này làm ông đây thất vọng quá. Lần này tới đây cũng chỉ vì mục đích này thôi sao? Đương nhiên không, ngoài việc muốn đoạt Tiểu Long Tuyền, ta còn biết ngươi muốn bắt Bộ Kinh Vân nên cất công tới ngăn cản ngươi. Nhưng sau khi giao đấu với ngươi, ta biết Bộ Thần và Tiểu Long Tuyền cả hai đều là hữu danh vô thực, ngươi chẳng thể nào bắt nổi Bộ Kinh Vân đâu. Ngữ khí của Kiếm Bẩn đầy vẻ chế nhạo, một mặt quay bỏ đi mất. Mấy câu nói này không hề làm dao động Bộ Thần, trong mắt của ông ta lóe lên một lòng tin tuyệt đối đủ sức bắt được Bộ Kinh Vân. Bởi vì ông ta còn một trước tất thắng chắc. Sở Sở bị thương nên Bộ Kinh Vân cũng theo đưa về nhà điều trị. Trên đường Bộ Kinh Vân đứng cách rất xa Sở Sở, như là giữa hai người có một bức tường ngăn cản. Vừa đến nhà thấy bên ngoài có một con tuấn mã. Ôi, Bộ Thần đã tới rồi. À, cha đâu mất rồi? Lúc này từ bên trong cánh rừng bên cạnh truyền ra tiếng đánh nhau. Sở Sở nghe thấy vội lao ra. Trong lòng luôn canh cánh về sự an nguy của cha mình, cô hoang mang lần theo tiếng động. Bộ Kinh Vân chỉ lặng lặng đi theo sau. Hai người đánh nhau lâu lắm rồi, không biết chừng nào mới dừng tay đây. Vô huynh, không ngờ không còn Kỳ Lân tí mà huynh vẫn thần thủ bất phàm, khâm phục, khâm phục. Tỏa hồn hoàn và trường của Bộ Thần cũng là nhất tuyệt, hôm nay Vu mỗ có thể cùng Bộ lão đệ so tài, quả là lần đi này thật không có gì hối tiếc. Cha! Con về rồi đấy à? Vô huynh, hai ta hôm nay tương phùng hoan hỉ như vậy, không nốc cạn vài vò rượu thì thật tiếc, huynh thấy sao? Được. Vô Nhạc tiếp lấy vỏ rượu nốc ừng ực sảng khoái, ngược hẳn với tác phong u buồn trước kia. Đến đây Sở Sở mới biết, tự thú xong giờ đây cha mình mới chốt được gánh nặng. Đã tới rồi thì ngươi cũng không ngại uống với Vu mỗ ta một vò chứ? Vô Nhạc vừa nói vừa ném vỏ rượu trong tay về phía lùm cây. Một mũi kiếm từ trong lùm cây lộ ra đón lấy vỏ rượu. Tôi phải luyện kiếm, không uống rượu. Có dịp trùng phùng cớ gì từ chối rượu này? Trong lùm cây tùm người đó không trả lời, im lặng như tờ. Bỗng đâu một chiếc vòng thép bay tới chòng lấy vỏ rượu. Vòng thép thuận đường bay về kéo theo vỏ rượu đó đưa tới tay Bộ Thần. Tôi biết anh ta không uống rượu, vò rượu này để tôi uống vậy. Bộ Thần đỡ lấy dốc uống thỏa thuê. Ồ, hai người đã sớm quen biết nhau rồi ư? Tôi không chỉ quen anh ta, mà anh ta còn là trọng phạm tôi sẽ bắt giữ. Bộ Thần, ta muốn giết Hùng bá, nửa năm thật sự quá ngắn. Bộ Thần kinh ngạc, không ngờ người Bộ Kinh Vân muốn giết lại là Hùng bá. Tại sao ngươi lại muốn giết Hùng bá? Bộ Kinh Vân hạ thấp giọng từng chữ nhả ra, ngữ kình chắc nịch. Bởi vì hắn ta đã giết chết người cha không phải là cha của ta, thù này phải trả. Người cha không phải là cha này chính là Hắc Bộ Thiên, còn cha ruột của Bộ Kinh Vân chính là Bộ Yên Đình. Bộ Yên Đình vốn là thợ đúc kiếm, năm ấy khi người vợ chưa kịp sinh hạ đã rời nhà đi tìm thép tốt.
Khi Bộ Kinh Vân sinh ra không khóc không la, mẹ anh ta lấy làm lạ lắm. Năm 2 tuổi Bộ Kinh Vân chưa biết nói, Ngọc Nồng mẹ anh ta càng lo âu hơn. Đến năm 4 tuổi, cha anh ta được người ta khiêng về nhà. Thì ra Bộ Yên Đình giữa đường nhiễm bệnh đã bỏ mạng giữa đường. Hôm hạ táng Ngọc Nồng đau đớn muốn quyên sinh khóc lóc thảm thiết, Bộ Kinh Vân thì nghĩ người trong quan tài lạ hoắc, có gì phải thương xót, chẳng hề đổ một giọt nước mắt nào. Ngọc Nồng thấy con lạnh lùng dửng dưng như vậy tức giận vung tay đánh Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân không khóc Ngọc Nồng càng đánh dữ, người ngoài phải vô can mới thôi. Từ đó về sau Ngọc Nồng bắt đầu ghét Bộ Kinh Vân, ngoài việc cho ăn 2 bữa chẳng hề nói chuyện với con. 5 năm tuổi, Ngọc Nồng tái giá với một người đàn ông khác, người này chính là Hoắc Bộ Thiên. Chân truyền của Hoắc gia kiếm pháp nghe nói cũng rất có tiếng trong võ lâm. Ngày hai người thành thân Bộ Kinh Vân được ông đặt cho tên mới là Hoắc Kinh Giác. Do Ngọc Nồng đối xử với Bộ Kinh Vân không tốt, nên 2 đứa con riêng của Hoắc Bộ Thiên thường xuyên ăn hiếp cậu ta. Nhưng Hoắc Bộ Thiên rất công tâm, lần nào cũng đứng ra bênh vực cho Bộ Kinh Vân. Thậm chí còn quở mắng 2 đứa con ruột. Năm lên 8 tuổi Ngọc Nồng qua đời, Hoắc Bộ Thiên không vì thế mà lơ là chăm sóc Bộ Kinh Vân, ngược lại còn nói lúc nào Bộ Kinh Vân cũng luôn là con ông ta. Năm lên 9 tuổi Hoắc Bộ Thiên đột nhiên ngã bệnh, Bộ Kinh Vân ở suốt bên cạnh hầu hạ cha. Sau khi bình phục Hoắc Bộ Thiên truyền cho cậu ta Hoắc gia kiếm pháp, ông ta nói Bộ Kinh Vân tứ cổ vô thân phải biết tự bảo vệ. Bộ Kinh Vân tư chất thông minh, chỉ nửa năm ngắn ngủi đã thuộc lòng khẩu quyết và kiếm pháp Hoắc gia nên được Hoắc Bộ Thiên kỳ vọng rất cao. Ngược lại 2 đứa con ruột vì đố kỵ luôn tìm cách châm chọc và quấy phá Bộ Kinh Vân. Hoắc Bộ Thiên tuy không phải cha đẻ, nhưng Bộ Kinh Vân thương hơn cả cha đẻ. Bộ Kinh Vân có được cảm giác hạnh phúc đầu tiên là từ người này. Nhưng vào ngày đại thọ của Hoắc Bộ Thiên, do Hoắc gia không chịu đầu hàng hùng bá mà mang họa diệt môn. Bộ Kinh Vân tận mắt nhìn thấy người cha kế mà mình thương yêu nhất chết thảm, nhưng chẳng hề khóc lóc làm gì, cậu ta thề nhất định phải trả thù. Muốn giết hùng bá phải giết thêm vô số sinh linh vô tội, ta thân là kẻ chấp hành vương pháp thề sẽ ngăn chặn cuộc thảm sát điên cuồng này của ngươi. Được. Bộ Kinh Vân ném vô song kiếm ra hàm ý khiêu chiến. Lưỡi kiếm mang theo chân khí vô địch, những vò rượu sau nhà bị chấn động vỡ hết. Bộ Thần lão đệ, anh ta có kỳ lân tí, kiếm pháp lại cao thâm khó lường không dễ đối phó đâu. Đây là chức trách của tôi, lần này phải đánh. Bộ Thần, người muốn bắt thì lấy hết bản lĩnh ra đi. Bộ Kinh Vân nói rồi đánh ra bài Sơn Đảo Hải trong bài Vân Trường lao về phía Bộ Thần. Chiêu bài Sơn Đảo Hải này hay lắm, để ta đến góp một tay. Thế rồi 4 trường chập vào nhau phát ra tiếng nổ vang rền. Sau cú va chạm Bộ Thần cảm giác ngũ tạng lộn ngược, tiếp đó trường lực của đối thủ không ngừng đàn áp, Bộ Thần buộc phải lui người ra sau. Bộ Thần biến chiêu thần tốc, tỏa hồn trường tấn công tới tấp vào Bộ Kinh Vân. Hai bên tung trường chạm nhau tạo ra tiếng nổ liên tục, thiết tấn của Bộ Thần tuy vững như Thái Sơn nhưng vẫn bị trường lực dũng mãnh của Bộ Kinh Vân ép lui ra sau. Sở chỗ này nguy hiểm lắm, con đi về trước đi. Vô Nhạc đang muốn đuổi theo xem tình hình thi đấu bỗng một tiếng nổ vang rền, Bộ Kinh Vân bị dội lui ra sau. Bộ Kinh Vân bị thương sờ mặt lộ nét lo âu. Bộ Kinh Vân vừa tiếp đất, một luồng kình khí cuốn theo tỏa hồn hoàn từ trên cao lao xuống. Bộ Kinh Vân, sao không dùng kiếm? Người không phải cao thủ dùng kiếm, chỉ dựa vào bài Vân Trường đã đủ ứng phó rồi. Đang lúc nói cánh tay trái ngấm ngầm đau, có một luồng sức mạnh đang tăng dần lên trong đó. Người không dùng kiếm thì hôm nay chỉ còn cách bại dưới tay ta mà thôi. Bộ Thần thế tấn công liên miên, Bộ Kinh Vân cũng không né tránh, vùng trưởng đỡ lấy. Tại sao Bộ Thần trong lòng tin chắc bắt được Bộ Kinh Vân? Đằng sau mặt nạ ấy có bí mật gì? To be continued.